Có những người từng hứa bên nhau trọn kiếp, từng nắm tay nhau qua bao dông bão của đời, tưởng chừng không gì có thể chia xa. Vậy mà một ngày kia, họ đứng nhìn nhau từ hai phía của dòng đời. Giữa họ là một khoảng lặng không tên, một nỗi buồn không thể gọi thành lời. Không phải vì hết thương, mà là vì duyên đã cạn. Tình yêu đôi khi không kết thúc trong oán hận, mà trong sự im lặng của hai tâm hồn đã thôi, còn chung một nhịp. Trong giáo lý nhà Phật, mọi cuộc gặp gỡ trên đời đều không phải là ngẫu nhiên. Mỗi người đến bên ta, dù trong một khoảnh khắc hay cả một đời, đều có một nhân duyên sâu xa. Người ta nói, nếu không có nợ, chẳng ai gặp nhau. Nếu không có duyên, chẳng ai dừng lại bên ai. Duyên là mối nối giữa hai tâm hồn, là nhịp cầu nối từ quá khứ đến hiện tại, và đôi khi cả đến tương lai xa xăm của nhiều kiếp sống. Nhưng duyên cũng như hoa trên cành, khi gió thuận nắng hòa thì nở rộ, khi mưa bão kéo về thì tàn ố. Duyên không phải là mãi mãi, vì trong cái vô thường của vạn pháp không có điều gì bền lâu, kể cả tình yêu. Duyên vợ chồng trong nhà Phật không chỉ là sự gặp gỡ của hai con người, đó là sự giao thoa của hai dòng nghiệp. Có người đến để trả nợ, có người đến để đòi nợ, có người đến để cùng nhau học một bài học về yêu thương, buông bỏ và tha thứ. Vì vậy, khi ta yêu ai, ta không chỉ yêu bằng trái tim, mà còn bằng cả nghiệp duyên từ nhiều kiếp. Có thể trong kiếp trước ta từng nợ họ một giọt nước mắt, nên kiếp này gặp lại ta phải khóc một lần nữa để trả. Cũng có thể ta từng làm họ khổ, nên kiếp này họ đến để nhắc ta biết thế nào là thương cho thật. Có người vì sao có đôi yêu nhau sâu đậm, sống chung bao năm mà cuối cùng vẫn phải xa nhau? Vì sao có người từng cùng ta đi qua cả tuổi trẻ, nhưng lại không cùng ta đi hết cuộc đời? Câu trả lời nằm trong chữ duyên. Duyên đến thì hợp, duyên hết thì tan. Khi duyên chưa đủ, dù có gặp cũng chỉ thoáng qua. Khi duyên đã chín, chỉ cần nhìn nhau cũng thấy thân quen như đã từng. Nhưng khi duyên đã tận, dù có cố nắm vẫn như cát trong tay, càng giữ càng rơi. Phật dạy rằng duyên là sự gặp gỡ, nghiệp là sợi chỉ nối dài, còn phúc là nền tảng để giữ được nhau. Nếu chỉ có duyên mà không có phúc, tình yêu sớm muộn cũng phai. Nếu có nghiệp mà không có từ bi, thì duyên sẽ hóa thành sợi dây trói buộc làm khổ cả hai. Khi phúc cạn, khi nghiệp trổ, tình cảm sẽ đổi thay. Người xưa nói, hết duyên không phải hết nghĩa, hết yêu không phải hết lòng, mà là hết một đoạn hành trình cần cùng nhau đi. Tình yêu, xét dưới ánh sáng Phật Pháp, không phải để sở hữu, mà để cùng nhau trưởng thành trong tâm thức. Khi hết duyên, người trí biết buông, người mê mới khổ. Khi duyên vợ chồng còn, ta thấy nhau là niềm vui, là hơi ấm, là chốn bình yên. Khi duyên vợ chồng hết, ta nhìn nhau mà lòng trống rỗng, như người lạ từng quen. Có người níu kéo, mong giữ lại hạnh phúc đã qua, nhưng càng cố, càng đau. Bởi vì duyên không thể giữ bằng ý chí, mà chỉ được nuôi bằng phước. Khi phước đã mòn, tình cũng phai, như ngọn đèn cạn dầu, chẳng thể sáng thêm dù ta có che chắn đến mấy. Cũng như một cánh hoa rụng xuống, ta có tiếc, hoa vẫn tàn. Bởi lẽ, mọi sự đến đi trong đời này đều nằm trong quy luật của vô thường. Trong bài giảng hôm nay, ta sẽ cùng nhìn lại những dấu hiệu cho thấy khi nào duyên vợ chồng đã hết. Không phải để phán xét ai đúng ai sai, mà để soi chiếu lại chính mình. Bởi vì khi hiểu được chữ duyên, ta sẽ không còn trách, không còn oán, chỉ còn cảm ơn. Cảm ơn người đã từng đi cùng ta một đoạn đường. Cảm ơn những niềm đau đã dạy ta trưởng thành. Và cảm ơn cả những chia xa, vì chính nó giúp ta học được bài học của buông xả. Phật dạy, biết buông đúng lúc chính là biết yêu thương trọn vẹn nhất. Có 15 dấu hiệu như 15 tiếng chuông tỉnh thức giúp ta nhận ra khi nào duyên đã hết. Không phải để ta sợ hãi, mà để ta hiểu rằng mọi mối quan hệ đều có thời hạn. Khi nhận ra điều đó, ta sẽ sống trọn hơn với người bên cạnh hôm nay, vì biết rằng ngày mai không chắc còn gặp lại. Người còn duyên, dù xa vẫn thương. Người hết duyên, dù gần cũng như cách nghìn trùng. Khi duyên còn, hãy trân quý. Khi duyên hết, hãy buông trong an lạc. Trong cuộc đời này, không có sự chia ly nào thật sự.
Chỉ là duyên gặp nhau trong kiếp này đã đủ, và ta lại tiếp tục hành trình của mình. Nếu còn nợ nhau, kiếp sau sẽ lại gặp. Nếu đã trả xong, hãy mỉm cười chúc nhau an lành. Mọi cuộc gặp gỡ đều có ý nghĩa, mọi cuộc chia xa đều có nhân quả. Khi hiểu được điều ấy, ta sẽ không trách người rời đi, mà sẽ biết ơn vì họ từng đến. Một mối duyên đẹp không phải là mối duyên kéo dài mãi mãi, mà là mối duyên khiến ta trở nên tốt hơn, hiền hơn, từ bi hơn. Khi yêu thương ai, hãy yêu như thể đây là lần cuối được gặp. Khi rời xa ai, hãy rời như thể đây là cách duy nhất để cả hai được nhẹ nhàng. Duyên hết không đáng sợ, chỉ đáng sợ khi ta không chịu học cách buông. Bởi buông không phải là quên, mà là thấu hiểu rằng tất cả chỉ là duyên hợp rồi duyên tan, như mây bay qua núi. Trong phút giây này, xin mời đại chúng cùng lắng lòng lại để lắng nghe trọn vẹn bài pháp mang tên 15 dấu hiệu cho biết duyên vợ chồng đã hết. Biết để không trách, hiểu để biết thương, và buông để được an. Vì đôi khi, điều cao quý nhất trong một mối tình không phải là đi đến cuối cùng, mà là khi kết thúc, ta vẫn giữ được lòng từ. Nếu các bạn chưa đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa thì hãy bấm nút đăng ký và bật chuông thông báo để cập nhật nhiều video mới nhất. Hãy thả tim để ủng hộ cho nội dung này nhé. Có những mối tình đến nhẹ như một cơn gió, chạm khẽ vào đời ta rồi đi qua, để lại một mùi hương mơ hồ mà ta mãi không quên. Cũng có những cuộc gặp gỡ tưởng như tình cờ, nhưng thật ra đã được định sẵn từ muôn kiếp trước. Trong giáo lý nhà Phật không có hai chữ ngẫu nhiên. Mọi sự xuất hiện đều là kết quả của nhân duyên, và mỗi mối tình, mỗi cuộc hôn nhân đều mang trong nó một phần nghiệp lực đã gieo. Khi ta gặp ai, yêu ai, gắn bó với ai, điều đó không phải chỉ do trái tim rung động, mà còn do những sợi nghiệp vô hình đang dệt lại câu chuyện dang dở của nhiều kiếp sống. Phật từng dạy rằng trong đời này, nếu hai người chỉ cần lướt qua nhau, chỉ một cái nhìn thoáng qua nơi chợ đời, cũng đã là có duyên từ ngàn kiếp trước. Huống hồ là những người có thể gặp nhau, thương nhau và cùng đi qua một đoạn đời dài. Đó không chỉ là tình cảm của hiện tại, mà là tiếng gọi của nghiệp, của những hạt giống đã gieo trong dòng tâm thức từ rất lâu. Có khi là nhân lành, có khi là nghiệp nợ. Có người đến để cùng ta trả ơn, có người đến để cùng ta học bài học của thương và buông. Khi hai người gặp nhau, không phải ngẫu nhiên, mà trái tim cùng rung động. Đó là lúc dòng nghiệp quá khứ trổ ra, như hạt giống đã đủ duyên để nảy mầm. Họ nhận ra nhau giữa vô vàn người, cảm thấy thân quen như đã từng gặp, dù đây là lần đầu tiên. Cảm giác ấy, Phật gọi là duyên hội ngộ. Nó không phải ảo giác, mà là ký ức sâu thẳm của linh hồn, nơi hai dòng nghiệp từng giao nhau trong một kiếp khác. Cũng bởi vậy, đôi khi ta yêu một người mà chẳng hiểu vì sao, ta thấy thương, thấy nhớ, thấy đau cùng họ, như thể có một sợi dây vô hình nối liền hai trái tim. Đó chính là nghiệp duyên đang trổ. Có một câu chuyện mà người xưa vẫn kể lại để nhắc ta nhớ về tính sâu dày của nghiệp và duyên. Có một người phụ nữ trong kiếp này sinh ra trong một gia đình bình thường, sống lương thiện, nhưng luôn cảm thấy cô đơn và sầu khổ trong hôn nhân. Người chồng của cô, dù yêu thương cô thật lòng, lại luôn khiến cô phiền muộn, khổ đau. Anh ta nóng tính, ích kỷ, thường khiến cô phải rơi nước mắt, dù trong sâu thẳm anh cũng chẳng muốn thế. Nhiều lần cô tự hỏi, vì sao ta phải chịu đựng một người như vậy? Vì sao ta không thể rời bỏ, dù đã bao lần định đi? Một lần nọ, khi cô đến chùa, được một vị thầy giảng về luật nhân quả, cô bỗng bật khóc. Trong thiền quán, cô thấy hình ảnh một người mẹ trong kiếp trước. Người mẹ ấy từng vì thương con mà hy sinh tất cả, nhưng lại không thể tròn vẹn. Đứa con ấy, vì nghiệp duyên lầm lỡ, đã chết yểu khi còn bé. Nỗi đau đó theo cô qua nhiều kiếp. Và trong kiếp này, người chồng cô chính là đứa con chưa tròn hiếu ấy, trở lại để cùng cô trả món nợ của tình thương chưa trọn. Cô hiểu ra, tình yêu giữa hai người trong đời này thật ra không phải bắt đầu từ trái tim hiện tại, mà là sự tiếp nối của một tình thương dang dở trong quá khứ. Khi nghiệp trổ, tình bắt đầu. Nhưng không phải lúc nào tình cũng là hoa hồng, mà đôi khi là con đường đầy gai. Bởi vì nghiệp không chỉ mang theo niềm vui, mà còn chứa trong đó những nợ nần, những hứa hẹn,
những tổn thương chưa được hóa giải. Có người gặp nhau để cùng nhau trả một món nợ tiền tài. Có người gặp nhau để trả một lời hứa đã quên. Có người gặp nhau để học lại bài học về bao dung, để biết thế nào là yêu thương mà không chiếm hữu. Và cũng có người gặp nhau chỉ để dạy nhau cách rời đi trong bình an. Tình yêu, nếu nhìn từ con mắt thế gian, là cảm xúc của trái tim. Nhưng nếu nhìn bằng trí tuệ của Phật Pháp, thì đó là dòng nghiệp đang trổ. Khi duyên đủ, nghiệp chín, tình nảy nở. Khi nghiệp tan, phước cạn, tình phai nhạt. Không có gì sai trong việc yêu, cũng chẳng có gì lỗi trong việc xa. Mọi thứ chỉ là sự vận hành tự nhiên của nhân duyên. Vì thế, người trí không dính mắc vào yêu hay ghét, chỉ lặng lẽ quan sát và học cách thương mà không khổ. Nếu ta yêu ai, ta nên tự hỏi ta đang yêu vì duyên hay vì nghiệp. Duyên khiến ta đến với nhau trong hoan hỷ, nghiệp khiến ta gặp lại để hóa giải những điều còn vướng. Khi hiểu điều đó, ta sẽ không oán trách khi tình thay đổi, không khổ đau khi người rời đi. Vì biết rằng trong muôn kiếp luân hồi, có ai thật sự mất ai đâu. Chỉ là tạm xa để mỗi người học xong bài học của riêng mình. Người ta vẫn nói gặp nhau là duyên, ở bên nhau là phước. Nhưng để giữ được nhau, cần thêm trí tuệ. Nếu chỉ có duyên mà thiếu phước, tình yêu sẽ như ngọn nến trước gió, sáng rực một lúc rồi vụt tắt. Nếu có phước mà không có trí, người ta sẽ làm khổ nhau bằng chính tình thương của mình. Bởi yêu mà thiếu hiểu biết, thì yêu cũng trở thành xiềng xích. Phật dạy rằng tình yêu chân thật phải đi cùng từ bi và trí tuệ. Khi thương ai, hãy nguyện cho họ được hạnh phúc dù không có ta trong đó. Đó mới là tình thương đã vượt khỏi nghiệp, trở thành lòng bi mẫn. Có những đôi vợ chồng đến với nhau tưởng chừng do tình yêu, nhưng thật ra là để trả nợ nhau. Có người trả nợ bằng nước mắt, có người trả nợ bằng sự hy sinh, có người trả nợ bằng một đời nhẫn nhịn. Nhưng khi món nợ trả xong, duyên tan, họ sẽ rời nhau. Có thể họ đau khổ, có thể họ day dứt, nhưng đó là điều tất yếu. Cũng như khi một bài học kết thúc, học trò phải ra khỏi lớp để bước sang chương mới. Hôn nhân cũng là một lớp học của nghiệp. Khi học xong, ta sẽ được giải thoát. Nhưng nếu chưa hiểu, ta sẽ tái sinh trong bài học ấy, hết kiếp này sang kiếp khác. Tình yêu không chỉ là niềm vui của hai con người, nó là một phần trong hành trình tu tập của linh hồn. Khi yêu đúng người, ta học được lòng biết ơn. Khi yêu sai người, ta học được sự buông bỏ. Khi bị phản bội, ta học được tha thứ. Khi bị bỏ rơi, ta học được tự tại. Mỗi nỗi đau trong tình yêu, nếu biết quán chiếu, sẽ trở thành một bước tiến trong tâm linh. Còn nếu chấp trước, oán hận, ta lại tiếp tục trôi trong dòng nghiệp. Có những người từng là tri kỷ, rồi hóa thành người dưng. Có những người từng là kẻ làm khổ nhau, rồi hóa thành Phật tử cùng ngồi nghe Pháp. Đời là vậy, mọi thứ đều luân chuyển. Duyên đến, nghiệp trổ, tình bắt đầu. Rồi cũng sẽ có ngày duyên cạn, nghiệp tan, và tình lặng như mặt hồ sau gió. Khi đó, nếu ta có thể mỉm cười nhìn lại, biết ơn vì tất cả, thì chính là lúc ta đã bước ra khỏi vòng xoáy của nghiệp tình. Cho nên, khi ta gặp ai và cảm thấy rung động, đừng vội mừng. Khi ai đó làm ta khổ, cũng đừng vội oán. Hãy hỏi lòng, ta đang gặp người đó để làm gì? Trả nợ hay nhận ân? Học cách yêu hay học cách rời? Bởi mỗi người đến trong đời ta đều là một vị thầy, dạy ta một điều gì đó. Người đến bằng thương yêu dạy, ta biết cho đi. Người đến bằng khổ đau dạy, ta biết nhẫn nhịn. Người đến rồi rời đi dạy, ta biết buông. Và khi hiểu được như thế, ta sẽ thấy nhẹ lòng hơn. Ta không còn tìm kiếm ai đó để lấp đầy khoảng trống, mà tìm về chính mình để hiểu rằng tình yêu lớn nhất là tình thương trong sáng, không trói buộc. Khi duyên đến, hãy mở lòng. Khi duyên đi, hãy mỉm cười. Vì dù gặp hay xa, thương hay buông, tất cả đều là cơ hội để tâm ta trưởng thành. Vậy nên, hãy đón nhận tình yêu như đón nhận một cơn mưa. Khi mưa đến, cứ để lòng ướt. Khi mưa đi, hãy lau khô mà không oán trách. Mưa rơi cũng là duyên, mưa tạnh cũng là duyên. Và trong sự tĩnh lặng ấy, ta sẽ nghe được tiếng nói thầm thì của nhân quả, rằng không ai đến với ta vô cớ, và cũng không ai rời ta vô tình.
Mọi cuộc gặp gỡ đều là hạt giống của nghiệp, và mọi chia xa đều là cánh cửa mở ra cho sự giải thoát. Trong hơi thở an lành của hiện tại, ta chợt hiểu ra tình yêu thật ra không bắt đầu từ cái nhìn đầu tiên, mà từ vô lượng kiếp trước. Duyên đến, nghiệp trổ, tình bắt đầu, nhưng tâm ta nếu sáng sẽ không bị nghiệp cuốn trôi. Chỉ cần một niệm tĩnh, ta sẽ thấy mọi yêu thương đều đáng quý, mọi khổ đau đều đáng trân trọng, vì cả hai đều đưa ta đến gần hơn với sự giác ngộ, nơi tình thương không còn ràng buộc, mà chỉ còn sự hiểu biết và lòng bi mẫn vô biên. Khi một mối duyên bắt đầu tan, người trong cuộc thường không nhận ra ngay. Họ vẫn nghĩ rằng chỉ là một cơn giận thoáng qua, một khoảng lặng nhất thời, rồi mọi thứ sẽ ổn. Nhưng không, có những khoảng lặng không còn tiếng nói, có những im lặng không còn sự thấu hiểu. Và từ giây phút đó, sợi dây duyên đã bắt đầu mảnh đi, như tơ trời sắp đứt. Người ta vẫn sống bên nhau, vẫn đi qua những ngày tháng như mọi khi, nhưng ánh mắt không còn dừng lại nơi nhau, lời nói không còn chạm đến tim nhau. Đức Phật từng dạy rằng, người cùng ta không chung nghiệp, dù sống chung nhà, tâm vẫn cách muôn trùng. Câu ấy nghe qua tưởng nhẹ, nhưng là một lời thức tỉnh sâu thẳm. Vì có những đôi vợ chồng tuy ở bên nhau mỗi ngày, mà lòng lại cách xa vạn dặm. Một người muốn nói, người kia chẳng muốn nghe. Một người khát khao sẻ chia, người kia lại thấy phiền. Duyên vẫn còn hình, nhưng phước đã mòn, nên sự đồng điệu không còn. Trong Phật Pháp, phước là nền móng của mọi mối quan hệ. Khi còn phước, hai người tự nhiên biết nghĩ cho nhau, biết nhường nhịn, biết yêu thương mà không cần lý do. Còn khi phước mỏng, lòng người trở nên cạn, cái tôi trỗi dậy và nghiệp lực cũ bắt đầu trổ ra. Tình yêu khi ấy giống như ngọn đèn dầu cháy leo lét giữa gió nghiệp. Nếu không biết châm thêm dầu của hiểu biết và từ bi, ánh sáng ấy sẽ tàn dần rồi tắt. Dấu hiệu đầu tiên của một mối duyên sắp tan thường rất nhỏ, là khi ta thấy sự hiện diện của người kia không còn khiến lòng mình ấm lại, là khi một câu nói thân quen cũng có thể khiến ta bực dọc, là khi nụ cười ngày xưa từng khiến ta rung động nay lại trở thành vô nghĩa. Không còn muốn kể chuyện, không còn muốn lắng nghe, chỉ muốn lặng im cho qua ngày. Sự lạnh nhạt ấy không phải vì hết yêu, mà vì tâm đã bị mây vô minh phủ kín. Khi nghiệp chướng giữa hai người bắt đầu trổ, lòng tự ái và chấp ngã sẽ che mất ánh sáng của thương yêu. Người xưa có câu, khi duyên khởi, nhìn nhau thấy thiện cảm, khi duyên tàn, nhìn nhau thấy chướng ngại. Đó là sự thật. Lúc phước còn, mọi lỗi lầm đều hóa nhẹ, mọi tổn thương đều dễ tha thứ. Nhưng khi phước cạn, những điều nhỏ nhất cũng trở thành mồi lửa. Chỉ một ánh mắt, một câu nói cũng có thể khiến hai tâm hồn tổn thương. Và rồi, hai người cứ dần dần xa nhau, không bằng tiếng cãi, mà bằng sự im lặng lạnh lùng. Trong đời sống vợ chồng, có những khoảng thời gian ta tưởng là bình yên, nhưng thực ra là khoảng cách. Một người mải miết với công việc, một người cô đơn trong chính căn nhà của mình. Những bữa cơm không còn hương vị, những câu nói trở nên máy móc. Và rồi, cả hai đều tự hỏi, tại sao tình yêu ngày xưa lại biến mất? Nhưng thật ra, tình ấy không mất, chỉ là phước đã cạn, duyên đã mòn và nghiệp đang trả. Phật dạy, tình cảm giữa hai người là sự hội tụ của ba yếu tố: duyên, nghiệp và phước. Duyên khiến ta gặp nhau, nghiệp khiến ta ở bên nhau, còn phước giúp ta giữ được nhau trong an vui. Khi phước hết, duyên vẫn còn đó, nhưng trở nên đau khổ. Người ta bắt đầu thấy nhau như gánh nặng, như sự trói buộc. Thương vẫn còn đó, nhưng xen lẫn oán hận. Vì thế mà trong kinh có nói, người vợ hay người chồng của ta đời này có thể từng là người mình nợ trong đời trước. Khi nghiệp chưa hóa giải, tình sẽ thành gút, gút ấy siết dần, cho đến khi ta học được bài học buông xả. Có những người sau nhiều năm sống chung, đột nhiên nhận ra mình chẳng còn cảm giác gì, không giận, không thương, không quan tâm. Đó không phải là sự vô tâm, mà là sự mệt mỏi sau những kiếp trả vây. Khi nghiệp giữa hai người đã dần tan, trái tim cũng trở nên trống vắng. Lúc ấy, một người vẫn ở bên, nhưng không còn là người thương nữa, chỉ là người cùng sống. Và trong sự trống rỗng ấy, con người thường lạc lối, tưởng rằng mình hết yêu, mà không biết rằng
mình đang bước vào giai đoạn phước duyên sắp dứt. Dấu hiệu thứ hai của sự xa cách là khi tâm không còn đồng điệu. Hai người cùng một nhà, nhưng mỗi người theo đuổi một thế giới riêng. Một người thích yên tĩnh, người kia lại ưa ồn ào. Một người hướng nội, người kia thích giao du. Ban đầu, sự khác biệt ấy là điểm thú vị, nhưng theo thời gian, nó trở thành vách ngăn. Không phải ai cũng đủ trí tuệ để thấy rằng sự khác biệt không phải là rào cản, mà là cơ hội để học yêu trong hiểu biết. Nhưng khi phước mỏng, trí tuệ giảm, cái tôi lớn, thì khác biệt sẽ trở thành mầm mống của xung đột. Trong kinh có dạy, khi phước hết, nghiệp trổ, lòng người đổi thay. Không vì ai sai, mà vì nhân duyên đã đến hạn. Nhiều người cố giữ, càng giữ càng đau. Vì níu kéo một mối duyên đã hết, chẳng khác nào nắm giữ một cánh hoa đã rụng. Nó từng đẹp, nhưng giờ chỉ còn tàn ố. Biết buông đúng lúc mới là người hiểu đạo. Biết chấp nhận vô thường mới có thể an nhiên giữa biến động. Nếu ta nhìn bằng con mắt tỉnh thức, ta sẽ thấy sự lạnh nhạt không phải là điều đáng sợ, mà là dấu hiệu để ta quay về soi lại chính mình. Có thể ta đã quên nuôi dưỡng phước trong tình cảm này. Có thể ta đã đòi hỏi quá nhiều mà không biết cảm ơn. Có thể ta đã để nghiệp cũ dẫn dắt thay vì dùng tâm từ bi mà hóa giải. Khi hiểu điều đó, ta sẽ không oán trách người kia, mà sẽ lặng lẽ quán chiếu ta đang mất đi điều gì trong chính tâm mình. Bởi duyên đến là phước, nhưng duyên đi cũng là bài học. Khi một người không còn đồng hành cùng ta trên con đường này, có thể đó là cách mà nghiệp báo đã tròn, và linh hồn ta cần học bài học mới. Đừng níu kéo, đừng trách móc, hãy chúc phúc cho nhau. Vì biết đâu trong kiếp sau, khi phước đủ, ta sẽ gặp lại, nhưng trong hình hài khác, tâm hồn khác, ở một cảnh giới khác an lành hơn. Trong vô thường, điều duy nhất còn lại là tâm an. Nếu biết nhìn mọi sự bằng con mắt Phật, ta sẽ thấy rằng không có cuộc chia ly nào là vĩnh viễn, chỉ có sự chuyển hóa từ hình này sang hình khác. Khi duyên cũ khép lại, hãy để lòng mình mở ra với niềm biết ơn. Vì dù chỉ một khoảnh khắc thương nhau, cũng là ân sâu trong dòng nghiệp duyên bất tận này. Dấu hiệu 3 và 4 là xung đột, cãi vã, lời nói gây thương tổn. Có những vết thương không do gươm đao, mà do lời nói. Có những vết cắt chẳng thấy máu, nhưng lại khiến trái tim người nghe rỉ máu suốt đời. Khi duyên vợ chồng bắt đầu phai, người ta không chỉ xa nhau bằng ánh mắt, mà còn làm tổn thương nhau bằng lời nói. Cái tổn thương ấy nhiều khi không phải cố ý, nhưng lại có sức mạnh phá vỡ cả những năm tháng từng nương tựa. Đức Phật dạy rằng lời nói là gốc của nghiệp. Miệng có thể tạo phước, cũng có thể tạo họa. Một câu nói thiện lành có thể cứu một đời người, nhưng một câu nói ác tâm cũng có thể đốt cháy cả nhân duyên đã tích tụ qua nhiều kiếp. Khi trong tâm có sân hận, lời nói sẽ trở thành lưỡi dao bén. Và khi con dao ấy được rút ra, không ai là kẻ chiến thắng. Cả người nói lẫn người nghe đều cùng mang thương tích. Trong đời sống vợ chồng, giai đoạn xung đột là điều khó tránh. Khi phước mỏng, cái tôi lớn lên, lòng tự ái và chấp ngã trỗi dậy. Hai người bắt đầu soi mói nhau, xét nét nhau, và lấy lời nói làm vũ khí để bảo vệ bản ngã của mình. Ban đầu là những câu nói nhỏ, những lời trách nhẹ, rồi dần dần trở thành những cuộc cãi vã dữ dội. Người ta quên mất rằng lời nói có thể rút lại, nhưng cảm xúc bị tổn thương thì khó mà hàn gắn. Có một câu chuyện thật buồn. Một người vợ trong cơn giận đã nói với chồng rằng: "Tôi chưa bao giờ hạnh phúc khi ở bên anh." Câu nói ấy bật ra trong lúc sân hận, nhưng lại trở thành mũi dao đâm sâu vào lòng người nghe. Người chồng im lặng, chỉ khẽ gật đầu, rồi sau đó ít nói hẳn. Từ ngày ấy, anh không còn vui, không còn chủ động trò chuyện. Người vợ tưởng chồng giận dỗi, nhưng thật ra trái tim anh đã vỡ vụn. Mãi đến nhiều năm sau, khi nhìn lại, người vợ nói rằng đó là câu nói khiến chị hối hận nhất trong đời. Vì chỉ một lời đã giết chết một mối tình, giết luôn niềm tin và sự ấm áp từng có giữa hai người. Phật dạy khi tâm chưa an, lời sẽ hóa nghiệp. Trong mỗi chúng ta đều có một ngọn lửa sân hận, và nếu không biết tu, ngọn lửa ấy sẽ bùng lên qua từng câu nói. Lời nói phát ra từ tâm sân không khác gì một mũi tên độc. Nó đi nhanh, mạnh và thường trúng ngay vào chỗ yếu nhất của người khác.
Có người sau khi nói xong thấy nhẹ nhõm, tưởng rằng mình đã thắng, nhưng thật ra là đã thua chính mình. Vì kẻ không giữ được khẩu nghiệp là kẻ không giữ được tâm. Nghiệp khẩu là một trong 3 nghiệp nặng nhất mà con người thường tạo ra trong đời. Thân có thể không làm ác, ý có thể chưa nghĩ ác, nhưng miệng lại dễ gieo ác. Từ lời nói sinh ra mâu thuẫn, từ mâu thuẫn sinh ra oán hận, từ oán hận lại kéo theo nghiệp mới. Cứ thế, vòng luân hồi của khổ đau được nối dài chỉ bằng những âm thanh vô tình phát ra. Trong kinh có câu: một lời nói ác như đâm ngàn mũi dao, một lời nói thiện như rải ngàn cánh hoa. Người hiểu đạo sẽ biết chọn hoa mà nói, không chọn dao mà đâm. Khi duyên vợ chồng đã yếu, người ta thường không còn đủ kiên nhẫn để lắng nghe nhau. Một câu nói lệch ý cũng khiến cơn sân nổi dậy. Lúc ấy, hai người không còn nói để hiểu, mà nói để thắng, nói để hạ thấp nhau, để chứng minh mình đúng. Nhưng trong hôn nhân, đúng hay sai không quan trọng bằng an hay bất an. Một người thắng trong lời nhưng thua trong tâm thì cũng như thua tất cả. Sân hận như ngọn lửa, lời nói là gió. Khi gió thổi mạnh, lửa bùng lên. Chỉ khi tâm biết dừng, miệng biết lặng mới giữ được căn nhà khỏi cháy. Có những người chỉ vì một cuộc cãi vã nhỏ mà rời xa nhau mãi mãi. Không phải vì họ hết yêu, mà vì họ đã làm tổn thương nhau quá sâu. Vết thương ấy không phải thời gian nào cũng chữa lành, vì nó không nằm ở da thịt mà nằm ở tâm. Có người nói trong hôn nhân, lời nói quan trọng hơn cả hành động, vì lời nói là tiếng của tâm. Một người tâm từ bi, lời nói tự nhiên mềm. Một người tâm sân hận, lời nói tự nhiên cứng. Khi tâm mềm, lời nói chạm vào nhau như mưa rơi trên lá, nghe nhẹ mà thấm sâu. Khi tâm cứng, lời nói như đá ném vào nước, nghe nặng và lạnh. Bởi thế, người tu phải học nghệ thuật nói trong chánh niệm. Nói sao để không làm tổn thương, nói sao để gieo phước, nói sao để mỗi âm thanh phát ra đều là một đóa sen nở trong lòng người nghe. Có những đôi vợ chồng từng trải qua sóng gió mà vẫn bên nhau, không phải vì họ chưa từng cãi vã, mà vì họ biết dừng đúng lúc. Khi thấy lửa sân trong lòng trỗi dậy, họ im lặng. Khi thấy miệng muốn nói lời làm đau, họ quay đi. Sự im lặng ấy không phải là trốn tránh, mà là trí tuệ. Bởi kẻ trí không cần thắng trong lời, mà thắng trong tâm. Ngược lại, có những người nói ra cho hả giận, nhưng sau đó lại dằn vặt. Bởi lẽ lời đã ra đi, khó mà thu lại. Giống như bát nước đổ, dù gom lại được phần nào cũng không còn nguyên vẹn. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy, người biết nói lời dịu dàng, tâm họ an, người khác cũng an. Người nói lời cay độc tự đốt mình bằng lửa sân. Khi hiểu điều ấy, ta sẽ cẩn trọng với từng lời, nhất là khi đang giận. Hãy thử một lần quán chiếu xem, trong những cuộc cãi vã giữa hai vợ chồng, điều gì thật sự được giải quyết. Thường thì không có gì cả. Chỉ là hai trái tim cùng mệt, hai cái ngã cùng lớn, và hai nghiệp cùng trội. Nhưng nếu một người chịu dừng, chịu lắng nghe, chịu nhận phần thua về mình, thì lửa sân sẽ tắt. Trong sự lặng ấy, từ bi bắt đầu nảy mầm. Khi ấy, lời nói không còn là vũ khí, mà trở thành con đường để chữa lành. Có một vị sư từng nói, nếu miệng ta nói ra toàn điều thiện, thì trong nhà ma cũng hóa Phật. Nếu miệng ta toàn nói lời ác, thì dù ở chùa, Phật cũng thành ma. Ý nói rằng cảnh giới không nằm ở nơi ta sống, mà nằm ở nơi tâm ta hướng. Một gia đình bình an hay không, phần lớn do lời nói tạo nên. Một câu nói yêu thương có thể cứu một mối duyên. Một câu nói nóng giận có thể cắt đứt duyên ngàn kiếp. Khi chúng ta sống trong chánh niệm, lời nói sẽ trở nên có sức chữa lành. Chỉ cần một câu "tôi hiểu rồi, tôi xin lỗi" hay "cảm ơn anh, cảm ơn em" cũng đủ khiến những vết rạn nứt khép lại. Vì lời là năng lượng thiện lành sẽ nâng đỡ, năng lượng sân hận sẽ hủy diệt. Vậy nên, người tu phải biết nói bằng lòng từ, lắng nghe bằng lòng bi, và im lặng bằng lòng trí. Một mối duyên vợ chồng bền lâu không phải là duyên không bao giờ cãi, mà là duyên biết dừng khi cãi. Bởi không ai hoàn hảo, chỉ có người đủ tỉnh để thấy rằng điều quan trọng nhất trong đời sống đôi lứa không phải là ai đúng, mà là ai còn thương. Và thương thật sự
là biết giữ lời nói của mình như giữ lửa trong tay. Nếu sơ ý, lửa ấy sẽ cháy cả ngôi nhà của tình yêu. Khi tâm chưa an, lời sẽ hóa nghiệp. Khi tâm an, lời sẽ hóa hoa. Hãy để mỗi lời nói trong đời này là một đóa hoa sen, tỏa hương giữa chốn khổ đau. Vì biết đâu, chính những lời từ ái hôm nay sẽ là duyên lành để ta và người ấy gặp lại trong kiếp sau. Không còn dưới hình thức vợ chồng, mà như hai người bạn đồng hành trên con đường giải thoát. Có những lúc hai người vẫn sống cùng một mái nhà, vẫn cùng nhau ăn bữa cơm chiều, vẫn nằm chung một giường, nhưng lòng lại xa nhau đến lạ. Sự im lặng len vào giữa hai ánh mắt thành một bức tường vô hình. Một người nói, người kia chỉ ậm. Một người cười, người kia chẳng buồn đáp. Thân vẫn gần mà tâm đã cách ngàn trùng. Đó là dấu hiệu rõ ràng của một mối duyên đang dần phai. Phật từng dạy, khi tâm không còn hướng về nhau, dù thân có kề bên, cũng như hai bờ sông song song chảy mãi mà chẳng bao giờ gặp lại. Tình yêu khi ấy không chết đột ngột mà tàn dần, lặng lẽ, giống như ngọn đèn dầu trong đêm. Còn sáng, nhưng ánh sáng yếu đi từng ngày. Ngọn đèn ấy vẫn cháy, nhưng không còn đủ hơi ấm để sưởi lòng ai. Người ta thường nói rằng, điều đáng sợ nhất không phải là chia tay, mà là sống bên cạnh nhau như hai kẻ xa lạ. Khi còn yêu, ta chỉ mong được ở gần, nhưng khi duyên sắp hết, càng ở gần lại càng thấy ngột ngạt. Một người muốn nói, người kia chẳng muốn nghe. Một người muốn chia sẻ, người kia lại tránh né. Căn nhà từng là nơi chở che, nay trở thành chốn tạm trú. Còn trái tim thì lang thang tìm một nơi để nương tựa. Dấu hiệu thứ 5 của duyên, vợ chồng đã mỏng chín là không còn chạm được vào cảm xúc của nhau. Ngày xưa, chỉ cần một ánh mắt, một câu nói là đủ hiểu lòng nhau. Nay có nói bao nhiêu cũng chẳng còn đồng cảm. Một người kể, người kia nghe cho qua. Một người buồn, người kia vẫn dửng dưng. Cảm xúc từng gắn bó như sợi tơ, nay đã đứt, để lại khoảng trống không thể lấp đầy. Có người từng hỏi, thưa thầy, vì sao khi mới yêu ta thấy người ấy thật đẹp, mà sau này lại chỉ thấy những điều khiến mình khó chịu? Thầy mỉm cười, đáp rằng vì lúc đầu ta nhìn bằng tâm thương, sau này ta nhìn bằng tâm chấp. Khi phước còn, tâm tự nhiên nhu hòa, mọi lỗi lầm của nhau đều hóa nhỏ. Khi phước hết, tâm sinh chấp, điều tốt cũng thành xấu, điều xấu lại càng bị phóng đại. Thế nên, không phải người kia đổi khác, mà lòng ta đã không còn đủ ánh sáng để thấy điều đẹp trong họ nữa. Dấu hiệu thứ 6 là khi một người không còn muốn về nhà. Không phải vì có nơi nào khác hấp dẫn hơn, mà vì căn nhà đã không còn là chốn bình yên. Ở đó không còn tiếng cười, không còn sự chia sẻ, chỉ còn thói quen và nghĩa vụ. Người ta bắt đầu viện cớ để ở lại công việc lâu hơn, để đi ra ngoài nhiều hơn. Họ sợ đối diện với sự im lặng giữa hai người, sợ nhìn thấy khuôn mặt quen thuộc mà lòng chẳng còn cảm xúc. Đó là lúc duyên đang mòn mà nghiệp vẫn còn. Phật dạy, khi tâm hướng ra ngoài, thân tuy ở gần mà không còn kết nối. Giống như người đứng bên biển, nhìn sóng mà lòng lại nghĩ về núi. Thân ở đây, nhưng tâm đã đi xa. Người chồng vẫn ngồi trong căn nhà ấy, nhưng tâm anh đã hướng về những điều bên ngoài. Người vợ vẫn cặm cụi nấu cơm, nhưng trong lòng chỉ là sự trống rỗng, lạnh lẽo. Không ai sai, chỉ là phước duyên đã mỏng và nghiệp đang đến kỳ trả. Có một ẩn dụ thật đẹp mà cũng thật buồn. Hai ngọn đèn dầu trong cùng một căn phòng. Ban đầu, ánh sáng của chúng hòa quyện, soi sáng cho nhau, làm ấm cả không gian. Nhưng theo thời gian, mỗi ngọn cháy theo cách riêng, dần yếu đi, chập chờn, rồi tàn lụi. Chúng vẫn cùng tồn tại, nhưng không còn giao nhau trong ánh sáng. Một ngọn tàn trước, một ngọn tàn sau, để lại khoảng không tối tăm, lạnh lẽo. Đó chính là hình ảnh của hai con người sống cùng, mà tâm hồn đã chẳng còn gặp gỡ. Trong hôn nhân, điều giữ người ta bên nhau không chỉ là trách nhiệm, mà là sự kết nối trong tâm. Khi tâm không còn đồng điệu, dù có chung giường, chung bữa, cũng không thể thật sự gọi là sống cùng. Người hiểu đạo sẽ biết rằng, khi duyên phai, đừng vội trách người kia thay lòng, vì chính nghiệp giữa hai người đang dẫn dắt. Có thể, ở kiếp trước, một trong hai đã khiến người kia cô đơn.
Nay nhân quả trở lại, để cả hai cùng học bài học của yêu thương và buông xả. Có người từng hỏi thầy, làm sao biết khi nào duyên đã hết? Khi ở gần mà lòng vẫn cô đơn, khi nói nhiều mà chẳng hiểu nhau, khi cố gắng mà chỉ thấy mệt, ấy là khi duyên đang tàn. Nhưng đừng sợ, vì duyên nào rồi cũng phải đến lúc kết thúc, để mở ra một hành trình mới cho cả hai tâm hồn. Không có gì mất đi, chỉ là chuyển hóa. Tình thương chưa bao giờ biến mất, nó chỉ đổi hình. Nếu trong lúc này bạn cảm thấy giữa mình và người bạn đời có khoảng cách, đừng vội nghĩ rằng mọi thứ đã chấm dứt. Hãy thử nhìn lại xem, ta đã thật sự lắng nghe chưa? Ta đã thật sự hiện diện trong từng khoảnh khắc bên nhau chưa? Có khi chỉ cần một buổi ngồi yên cùng nhau, không nói, không trách, chỉ cùng thở, cùng cảm nhận, ánh sáng duyên có thể lại được thắp lên. Vì bản chất của duyên không chỉ là gặp mà là biết giữ. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy rằng vợ chồng sống với nhau như hai bàn tay, lúc nắm, lúc buông, lúc mạnh, lúc yếu. Nhưng khi một bàn tay đau, bàn tay kia sẽ xoa dịu. Nếu ta chỉ nhìn vào lỗi của nhau, duyên sẽ sớm mòn. Nếu ta nhìn bằng tâm từ bi, duyên sẽ dài lâu. Khi hiểu điều này, ta sẽ biết ơn người ở cạnh, vì họ không chỉ là bạn đời, mà còn là người đồng học trên con đường giải thoát. Thật ra, thân gần mà tâm xa không phải là bi kịch nếu ta biết dùng ánh sáng của tỉnh thức soi rọi. Vì khi ta nhận ra điều ấy, là lúc ta có cơ hội quay về với chính mình, để thấy mình cũng đang đánh mất sự hiện diện. Quay về với người kia, để học lại cách lắng nghe, cách thương, cách cảm. Mọi mối quan hệ, dù có rạn nứt, đều có thể được hàn gắn bằng tâm từ bi. Chỉ cần một người chịu thắp lại ngọn đèn, căn phòng sẽ sáng. Nhưng nếu đã cố gắng hết lòng mà vẫn không còn cảm xúc, thì hãy học cách chấp nhận, không oán, không trách, không níu. Vì cưỡng cầu một mối duyên đã hết chỉ khiến nghiệp chồng thêm nghiệp. Hãy biết rằng không phải ai rời đi cũng là mất, có khi đó là cách để cả hai được nhẹ nhàng hơn. Như hai ngọn đèn dầu, có lúc phải tách ra, để mỗi ngọn được cháy nốt phần ánh sáng riêng của mình. Khi thân gần mà tâm xa, đừng tìm lỗi ở người kia. Hãy nhìn vào tâm mình. Có lẽ ta đã quên bớt đi những điều nhỏ bé từng khiến nhau mỉm cười. Quên đi lời cảm ơn, lời xin lỗi. Quên mất rằng duyên cần được nuôi bằng lòng biết ơn và sự thấu hiểu. Khi ta quay về với lòng biết ơn, tâm sẽ dịu lại. Và biết đâu, trong khoảnh khắc ấy, ta sẽ lại cảm nhận được một chút ấm áp của thuở ban đầu, như ánh sáng le lói của ngọn đèn chưa tắt hẳn. Vì suy cho cùng, dù thân gần hay xa, điều quan trọng nhất vẫn là tâm. Nếu tâm còn thương, còn từ bi, thì dù duyên có mỏng, ánh sáng vẫn chưa bao giờ tàn. Và nếu một ngày nào đó cả hai phải rời xa nhau, hãy mỉm cười mà nói, chúng ta đã cùng đi qua một đoạn đường đẹp, và giờ mỗi người lại tiếp tục hành trình của riêng mình. Trong cõi vô thường, chỉ có tình thương chân thật mới không mất đi. Nó sẽ theo ta đi qua kiếp này, để biết đâu trong kiếp sau ta lại gặp nhau, nhưng với một trái tim đã hiểu rõ hơn, và một tâm hồn đã biết cách yêu mà không còn nắm giữ. Dấu hiệu 7 và 8 là sự xuất hiện của người thứ ba, hoặc tâm đã hướng về người khác. Có những lúc người ta tưởng rằng tình yêu tan vỡ vì một người thứ ba bước vào, nhưng thật ra đó chỉ là giọt nước cuối cùng làm tràn chiếc ly duyên nghiệp vốn đã đầy. Mọi thứ không bắt đầu từ hôm nay, mà từ rất xa xưa, là nơi những hạt nhân duyên đã được gieo xuống từ bao kiếp trước. Có người nói rằng sự phản bội là tội lỗi lớn nhất trong tình yêu. Nhưng dưới con mắt Phật Pháp, không có ai phản bội ai cả. Chỉ là nghiệp đã đến hồi trổ quả, và mỗi người đang đi đúng con đường của mình, dù con đường ấy khiến lòng ta rớm máu. Khi người thứ ba xuất hiện, không phải chỉ là thân thể xa rời, mà là tâm đã chệch khỏi hướng ban đầu. Một ánh mắt lạ, một lời quan tâm, đôi khi chỉ như một cơn gió nhẹ thoảng qua. Nhưng với người đã yếu lòng, cơn gió ấy đủ làm lung lay cả tòa thành tình nghĩa. Lúc ấy, ta dễ sinh oán, dễ sinh hận. Ta muốn níu, muốn giữ, muốn buộc người kia ở lại như cũ. Nhưng như lời Phật dạy, vạn pháp vô thường, không gì mãi mãi thuộc về ta. Càng nắm, càng đau, càng giữ, càng
Dấu hiệu của người thứ ba không chỉ là một người thật ngoài đời. Đôi khi, người ấy chỉ tồn tại trong tâm. Một hình bóng mơ hồ, một ký ức cũ, một người từng khiến ta rung động. Khi tâm đã rời khỏi nơi nó từng nương tựa, thân có ở lại cũng chỉ là sự hiện diện trống rỗng. Đó chính là khi nghiệp tình bắt đầu trả. Bởi trong quá khứ, có thể chính ta đã từng khiến ai đó đau lòng như thế. Có thể ta cũng từng là người thứ ba chen vào một mối nhân duyên khác, khiến một mái nhà đổ vỡ. Nghiệp không bao giờ mất, nó chỉ đợi đủ duyên để quay về. Và khi quả báo trổ ra, nó thường đến trong hình thức mà ta đau nhất, để nhắc ta học cách thấu hiểu thay vì trách móc. Trong cõi đời, không ai muốn mình trở thành người thừa trong chính câu chuyện tình yêu của mình. Nhưng có khi, điều ấy lại là ân huệ ngầm của nhân quả. Bởi nếu không bị tổn thương, ta mãi mãi sẽ không biết mình đã từng gieo nhân gì. Mỗi vết thương đến không phải để hành hạ, mà để thức tỉnh. Nó đến để ta học cách trả nợ mà không oán hận, để ta biết rằng tình yêu, dù sâu đến mấy, cũng chỉ là duyên. Mà duyên thì có sinh, có diệt. Có một câu chuyện xưa kể rằng, trong một kiếp trước, có một người đàn bà từng khiến một người khác phải chịu cảnh cô độc suốt đời, vì cô đã rời đi trong lúc người ấy vẫn còn thương. Kiếp này, cô tái sinh và gặp một người đàn ông mà cô yêu sâu sắc. Nhưng rồi, người đàn ông ấy lại rời bỏ cô để đến với một người khác. Cô oán, cô khóc, cô hỏi trời đất vì sao lại bất công. Cho đến khi cô được nghe lời thầy giảng, con đang trả lại món nợ mà chính con đã khiến người khác đau khổ. Khi hiểu ra điều ấy, cô bỗng thấy lòng nhẹ như mây. Tình yêu ấy không còn là khổ nữa, mà trở thành một bài học lớn về nhân quả. Người thứ ba không làm hỏng hạnh phúc của ta. Hạnh phúc hỏng vì duyên đã cạn, vì nghiệp đã trổ, vì lòng ta chưa đủ phước để giữ nhau. Giống như hai dòng sông gặp nhau trong một khúc quanh của đời, chảy cùng một đoạn rồi tách ra về hai hướng. Không ai có lỗi, chỉ là con nước có chỗ cần phải rẽ. Người nào có phước dày, nghiệp nhẹ, tình yêu ấy có thể đi xa. Người nào nghiệp nặng, phước mỏng, dù có yêu sâu cách mấy cũng phải chia lìa để trả cho xong nợ cũ. Nếu nhìn mọi chuyện bằng con mắt của phàm phu, ta sẽ thấy mất mát, phản bội, tổn thương. Nhưng nếu nhìn bằng con mắt của tuệ giác, ta sẽ thấy rằng mọi sự đều có nhân quả rõ ràng, và người đến hay đi đều là ân nhân giúp ta tiến hóa tâm linh. Người thứ ba đến đôi khi không phải để phá hoại, mà để soi chiếu cho ta thấy bản ngã của mình. Sự ích kỷ, sự dính mắc, sự sợ hãi mất mát. Khi ta học được bài học này, nghiệp tình tan đi, tâm trở nên bình thản, và lòng không còn bị ràng buộc bởi ai nữa. Làm sao để không khổ khi thấy người mình thương rời bỏ mình? Phật dạy, muốn hết khổ, phải quán vô thường. Hãy nhìn mọi thứ như đám mây trôi trên trời. Mây đến, ta ngắm. Mây đi, ta vẫn ngắm. Trời chưa từng mất gì cả. Tình yêu cũng vậy. Khi người ấy đến, ta biết ơn vì được cùng đi một đoạn. Khi người ấy đi, ta vẫn biết ơn vì duyên đã trọn phần nào đó. Nếu ta giữ được tâm ấy, thì dù ai ở lại hay rời đi, lòng ta vẫn an như mặt hồ buổi sớm. Nghiệp tình giống như món nợ vô hình, không ai có thể trốn. Khi ta yêu một ai đó, thật ra ta đang đi trên con đường trả và nhận cùng lúc. Khi trả xong, người kia sẽ rời đi. Ta không thể trách họ, cũng không thể trách bản thân. Cái cần học là lòng bao dung. Hãy để tình yêu trở về đúng bản chất của nó. Cho đi mà không đòi lại, thương mà không chiếm hữu, nhớ mà không đau. Có những mối duyên, dù đã tàn, vẫn để lại hương. Có những người, dù không còn bên ta, vẫn để lại dấu trong tâm thức như vệt sáng trên mặt nước. Ta không cần xóa, cũng không cần giữ, chỉ cần mỉm cười mà bước tiếp. Bởi nếu ta hiểu được rằng mọi gặp gỡ đều do nhân duyên, thì sẽ không còn trách ai, không còn hận ai. Khi oán hận tan, nghiệp tan theo, và lòng được giải thoát. Người thứ ba chỉ là tấm gương phản chiếu. Họ đến để dạy ta cách nhìn lại chính mình, dạy ta biết rằng tình yêu không thể bị sở hữu. Tình yêu chân thật là tự do, là buông xả, là chúc phúc cho người đã từng cùng ta đi một đoạn đường. Và khi ta có thể nhìn thấy người cũ hạnh phúc mà lòng không còn đau, đó là lúc nghiệp tình đã trả xong. Ta trở nên nhẹ như gió,
an như đất, và tâm đã đủ lớn để thương tất cả chúng sinh. Khi ấy, dù không còn ai bên cạnh, ta vẫn thấy trong lòng đầy ắp tình thương, bởi ta đã tìm lại được chính mình, là người duy nhất mà ta thật sự cần giữ. Dấu hiệu 9 và 10 là sự kiệt quệ trong tâm, dù không cãi vã, vẫn không còn niềm vui. Có những ngày ta thức dậy và không hiểu vì sao mình thấy mệt đến thế. Mệt từ trong hơi thở, mệt đến cả tâm hồn. Người kia vẫn bên cạnh, vẫn nói những lời quen thuộc, vẫn ăn cùng mâm, ngủ cùng giường, nhưng lòng ta thấy trống rỗng, như một ngôi nhà không còn người ở. Không có cãi vã, không có giận hờn, chỉ là một nỗi nặng nề vô hình bao trùm lên tất cả. Đó là khi duyên đã bắt đầu phai, năng lượng giữa hai người đã thôi, không còn tương thông như thuở đầu. Trong giáo lý nhà Phật, mọi mối quan hệ đều được duy trì bằng năng lượng của tâm. Khi hai tâm còn đồng điệu, dù nghèo khó, họ vẫn thấy vui. Khi hai tâm đã lệch nhau, dù sống trong xa hoa, họ vẫn cảm thấy lạnh. Cái gọi là mệt mỏi trong tình cảm không phải do công việc, không phải do thời gian, mà là do duyên đã mỏng dần theo từng hơi thở vô minh của cả hai. Giống như một bông hoa, nếu không còn được tưới bằng tình thương và sự hiểu biết, sớm muộn gì cũng sẽ héo. Có những cặp vợ chồng từng trải qua bao sóng gió, từng thề sống chết có nhau, nhưng rồi đến một ngày, họ không còn nói được với nhau một câu tử tế. Không phải vì hết thương, mà vì năng lượng thương yêu trong họ đã cạn. Người ta thường nghĩ yêu là một cảm xúc, nhưng trong đạo, yêu chính là một dòng năng lượng. Năng lượng ấy có thể nuôi dưỡng, cũng có thể hủy hoại. Nếu ta không biết nuôi dưỡng nó bằng chánh niệm và từ bi, thì dù từng yêu sâu đến mấy, nó cũng sẽ phai như ánh chiều tắt dần trên mặt nước. Sự mệt mỏi trong tâm là dấu hiệu rõ nhất của duyên phai. Ta không muốn nói, không muốn nghe, không muốn tranh luận, cũng chẳng còn muốn gần. Cảm giác như đang ở trong một căn phòng đầy gió, nhưng lại không tìm được hơi ấm. Khi tâm không còn hòa điệu, mọi thứ trở nên nhạt nhẽo. Cùng ngồi ăn, nhưng không thấy ngon. Cùng nằm bên nhau, nhưng tâm lại ở hai nơi. Cái lạnh ấy không đến từ mùa đông, mà đến từ lòng người đã không còn cùng nhịp. Phật dạy, khi tâm không còn tương thông, đừng vội trách người kia, vì đó chỉ là dấu hiệu của nghiệp duyên đã tới hồi biến chuyển. Mọi mối duyên đều có sinh, có trụ, có dị, có diệt. Có duyên gặp, cũng có duyên rời. Khi năng lượng giữa hai người không còn tương tác, nghĩa là bài học chung của họ đã gần hết. Lúc ấy, thay vì oán trách, ta nên quay lại quán chiếu chính mình. Ta đã sống thế nào trong mối duyên này? Ta đã thật sự biết lắng nghe, biết thương chưa? Hay ta chỉ biết nhận mà quên cho, chỉ muốn được hiểu mà không chịu hiểu ai? Người khổ nhất không phải là người bị bỏ, mà là người không hiểu vì sao mình lại khổ. Khi ta còn tìm lỗi ở người khác, là ta vẫn chưa thật sự học được bài học của duyên. Phật dạy rằng mọi khổ đau trong đời đều do tâm ta tạo. Người khác chỉ là tấm gương phản chiếu những gì ta chưa chữa lành. Khi ta thấy mình mệt mỏi trong tình yêu, đó là lúc tâm ta đang muốn thức tỉnh. Bởi chính sự mệt ấy sẽ khiến ta dừng lại, nhìn sâu vào trong, để nhận ra rằng bấy lâu nay ta chỉ chạy theo hình bóng bên ngoài, mà quên mất căn nguyên của tình thương nằm ở trong chính mình. Nếu có một ngày ta cảm thấy không còn vui khi ở bên người kia, đừng vội kết luận rằng họ đã thay lòng. Có thể chỉ là duyên giữa hai người đang nhạt dần, như ngọn nến đã cháy gần hết sáp. Cố thắp lên chỉ làm ánh lửa thêm mỏi. Thay vì níu giữ, hãy tập buông nhẹ, để cho tình thương trở lại đúng hình hài của nó. Đây không phải là sự chiếm hữu, mà là sự chúc phúc. Quán chiếu là phương pháp Phật dạy để soi sáng những bóng tối trong tâm. Khi ta ngồi yên, hít vào thật sâu và nhìn lại mình, ta sẽ thấy rất nhiều điều. Ta sẽ thấy những mong cầu, những sợ hãi, những kỳ vọng mà ta đặt lên người kia. Ta sẽ thấy rằng chính những điều ấy đã làm mòn đi phước duyên giữa hai người. Khi tâm biết soi, năng lượng biết chuyển. Và chỉ khi ta sáng được trong lòng, mới mong duyên có thể hóa lành. Niệm Phật cũng là cách giúp ta trở về với hiện tại, nơi mọi khổ đau đều có thể tan. Mỗi khi tâm nặng, chỉ cần niệm một câu danh hiệu Phật, như thắp một ngọn đèn trong đêm tối. Từng tiếng niệm, từng hơi thở sẽ làm dịu cơn sóng trong tâm. Khi tâm an, ta sẽ nhận ra rằng
Mệt mỏi không đến từ người khác, mà đến từ chính sự dính mắc và mong cầu của ta. Nếu buông được điều ấy, ta sẽ thấy mình nhẹ như mây. Dù duyên có tàn, lòng vẫn yên. Phật từng dạy, duyên phai không đáng sợ, đáng sợ là tâm không chịu tĩnh. Khi duyên đến, ta vui. Khi duyên đi, ta đau. Nhưng nếu ta học được cách nhìn mọi việc bằng tuệ giác, thì đến hay đi đều là ân. Người kia không còn khiến ta vui, không có nghĩa là họ sai. Chỉ là họ đã hoàn thành vai trò trong hành trình của ta. Có thể họ đến để dạy ta về sự bao dung, về cách yêu mà không chấp. Và khi ta đã học xong, họ sẽ rời đi để ta tự đứng vững trên đôi chân mình. Trong cuộc sống, ai rồi cũng sẽ có giai đoạn cảm thấy mệt mà không rõ nguyên nhân. Đó là khi lòng đang chuyển hóa, khi duyên đang đổi hình. Đừng cố cưỡng lại, cũng đừng ép mình phải vui. Hãy để mọi thứ được đi theo dòng của nó, như lá rơi về đất, như mưa tan trong cơn gió. Chỉ cần giữ cho tâm sáng, thì dù duyên có phai, phước vẫn còn, và nghiệp sẽ tự hóa lành. Khi ta biết dừng lại để thở, để niệm, để soi, mệt mỏi sẽ hóa thành an. Và rồi ta sẽ hiểu ra rằng chẳng có ai làm ta khổ cả, chỉ có ta tự làm khổ mình khi quên mất rằng tình yêu cũng như mọi pháp trên đời, đến rồi đi, hợp rồi tan, để dạy ta bài học về buông xả và tự tại. Nếu một ngày nào đó ta nhìn người bên cạnh mà không còn cảm xúc, hãy mỉm cười, vì đó là lúc ta đang bước sang một trang mới của duyên nghiệp. Không phải kết thúc mà là chuyển hóa. Duyên hết không có nghĩa là hết thương. Nó chỉ có nghĩa là thương đã được trả về với tánh không, là nơi không còn ràng buộc, không còn mong cầu, chỉ còn lại sự bình an và lòng từ bi rộng lớn. Và khi ta có thể ngồi bên người từng khiến mình tổn thương, mà trong lòng không còn chút oán hận, ấy là khi ta thật sự tỉnh. Mệt mỏi biến thành tĩnh lặng, đau thương hóa thành trí tuệ. Khi ấy, ta hiểu rằng tất cả những gì đã qua chỉ là con sóng, còn ta là mặt biển. Không gì có thể làm lay động được tâm người đã an trú trong chánh niệm. Dấu hiệu 11 và 12 là bị ràng buộc bởi nghĩa, trách nhiệm, sợ cô đơn. Có những mối tình không còn thương, nhưng ta vẫn không dám buông. Không phải vì còn yêu, mà vì sợ. Sợ cô đơn, sợ mất thói quen, sợ phải đối diện với chính mình. Ta nói rằng ta giữ vì nghĩa, vì trách nhiệm, nhưng sâu trong tâm, đó chỉ là sự ràng buộc của chấp. Chấp vào một hình bóng, chấp vào những kỷ niệm đã qua, chấp vào cái danh vợ chồng, chấp vào hai chữ phải có nhau. Và chính cái chấp ấy khiến ta khổ dài lâu hơn bất cứ cuộc chia ly nào. Trong Phật Pháp, có một loại nghiệp gọi là nghiệp chấp. Nghiệp này sinh ra khi ta không chịu nhìn sự thật như nó đang là, mà cứ muốn nó như ta muốn. Khi tình thương đã cạn, mà tâm vẫn bám víu, nghĩa là ta đang đi ngược với dòng chảy của duyên nghiệp. Mọi pháp hữu vi đều vô thường, không gì có thể giữ mãi. Càng muốn giữ, càng mỏi mệt, càng sợ mất, càng mất nhanh hơn. Vì trong tâm đã không còn tự tại, thì mọi hành động đều phát xuất từ sợ hãi, mà sợ hãi là gốc của khổ đau. Có người hỏi, tại sao ta vẫn ở bên người ấy dù không còn yêu? Phật dạy rằng đôi khi con người không sống vì thương, mà sống vì thói quen. Thói quen có ai đó để chợt, để gọi, để trách, để giận. Thói quen nghe tiếng bước chân quen thuộc dù chẳng còn mong đợi. Thói quen cùng ăn, cùng ngủ dù trong lòng không còn một chút ấm áp. Chính thói quen ấy khiến ta tưởng rằng mình vẫn cần người kia, nhưng thật ra ta chỉ đang sợ trống vắng. Và khi ta sợ trống vắng, nghĩa là ta chưa từng hiểu thế nào là cô đơn trong tỉnh thức. Có một người phụ nữ từng đến chùa, nước mắt lưng tròng kể với thầy rằng: con và chồng con không còn thương nhau đã 20 năm rồi, nhưng con vẫn không dám ly hôn. Con sợ con không biết sống sao nếu không có ông ấy trong nhà. Thầy chỉ nhìn bà hiền từ và nói: con không sợ mất ông ấy đâu, con sợ mất thói quen được có ông ấy thôi. Câu nói ấy như mũi tên xuyên qua màn sương mờ của vô minh. Người phụ nữ im lặng rồi bật khóc. Bà khóc vì hiểu ra bấy lâu nay mình sống không phải vì tình thương, mà vì sự bám víu. Con người thường có xu hướng sợ mất hơn là sợ không thương. Khi còn trẻ, ta sợ mất tình yêu. Khi lớn tuổi, ta sợ mất người cùng mình đi qua năm tháng.
Ta sợ phải ngồi ăn một mình, sợ giường trống, sợ đêm dài, sợ tiếng im lặng. Nhưng trong cái sợ ấy, ta không thấy được rằng chính sự im lặng mới là thầy của tỉnh thức. Khi ta dám ngồi một mình, dám đối diện với khoảng trống, ta mới thật sự thấy rõ lòng mình. Còn khi ta cứ vội lấp đầy bằng một mối quan hệ đã cạn duyên, ta chỉ đang trì hoãn sự tỉnh ngộ mà thôi. Phật dạy, thương thật thì không sợ mất, vì thương thật là không nắm giữ. Chỉ có chấp mới khiến ta khổ. Khi ta còn bám vào người kia vì sợ mất, thì đó không còn là tình thương, mà là nghiệp ái. Nghiệp ái khiến ta luân hồi trong khổ đau, kiếp này sang kiếp khác. Người bị ràng buộc trong nghiệp ái không thể nào tự do, vì tâm họ đã bị trói bởi chính thứ họ tưởng là yêu. Thương không còn, nhưng nghĩa vẫn còn. Điều ấy cũng quý nếu nghĩa được nuôi dưỡng bằng trí tuệ. Nhưng nếu nghĩa trở thành sợi dây xiềng khiến cả hai cùng khổ, thì đó không còn là nghĩa, mà là nợ. Có những đôi vợ chồng ở với nhau không phải vì phước, mà vì nợ chưa trả xong. Họ không thể rời, cũng không thể gần. Ở thì mệt, xa thì sợ. Và mỗi ngày trôi qua, cả hai chỉ sống trong một cái khung quen thuộc, nơi không có niềm vui, cũng chẳng có ánh sáng. Phật từng nói, người trí không giữ những gì đã hết duyên. Vì giữ là khổ, mà buông là giải thoát. Nhưng buông không có nghĩa là đoạn tuyệt, là oán hận, mà là nhìn người kia bằng con mắt của tuệ giác, thấy họ cũng đang bị nghiệp dẫn dắt như mình. Khi hiểu được điều ấy, lòng sẽ tự nhiên mềm ra. Ta không còn muốn sở hữu, mà chỉ muốn cầu cho người kia an, dù họ không còn ở bên ta. Có người hỏi thầy, làm sao biết được mình đã hết thương? Thầy đáp, khi con còn nhớ người ấy, mà trong lòng không còn dấy khởi đau hay hận, nghĩa là con đã thật sự hết thương. Hết thương không phải là hết quan tâm, mà là hết mong cầu. Khi ta hết mong cầu, lòng ta mới thật sự tự tại. Trong đời, có những mối quan hệ kéo dài chỉ vì sợ mất, không vì còn thương. Người ta chịu đựng nhau, chứ không còn nuôi dưỡng nhau. Người ta nhìn nhau mỗi ngày, mà trong lòng chỉ có im lặng. Đó là cảnh giới của nghiệp chấp, nơi tình đã tàn mà tâm vẫn chưa chịu buông. Nhưng kỳ lạ thay, khi buông được, người ta lại thấy nhẹ, giống như một cánh chim được tháo xiềng, dù bay giữa trời trống rỗng, vẫn cảm thấy tự do. Buông không có nghĩa là rời bỏ, mà là trả lại cho mọi thứ vị trí đúng của nó. Nếu tình đã hết, hãy để nó được trở về với tánh không. Nếu nghĩa còn, hãy giữ lại bằng lòng biết ơn, chứ đừng bằng sợ hãi. Đừng sợ cô đơn, vì cô đơn chính là nơi Phật tính được soi sáng rõ nhất. Trong tĩnh lặng, ta mới nghe được tiếng lòng mình. Trong một mình, ta mới thấy được chân tướng của duyên. Người biết tu sẽ không níu giữ vì sợ, mà chỉ giữ bằng hiểu biết. Hiểu rằng ai đến cũng là nhân duyên, ai đi cũng là nhân duyên. Hiểu rằng tất cả đều là những bài học mà đời gửi đến để ta học về thương và buông. Khi ta học xong, bài học ấy tự nhiên biến mất, và người kia cũng sẽ nhẹ nhàng bước ra khỏi đời ta, không cần hận, không cần níu. Một người có trí sẽ không hỏi làm sao để người ấy đừng rời xa con, mà sẽ hỏi làm sao để con có thể an khi họ rời đi. Vì an mới là gốc của đạo. Khi tâm an, mọi biến động bên ngoài đều trở thành cơ hội để tu tập. Người kia ở hay đi, thương hay không, không còn làm ta lay động. Khi không còn thương mà vẫn sợ mất, chính là lúc ta nên dừng lại để nhìn sâu. Hãy tự hỏi mình, ta đang giữ vì lòng từ hay vì lòng chấp? Nếu là từ, thì dù người ấy đi, lòng ta vẫn an. Nếu là chấp, thì dù người ấy ở, lòng ta vẫn khổ. Chỉ cần nhìn ra được điều ấy, nỗi khổ trong đời sẽ tan biến. Cuối cùng, Phật dạy rằng muốn vượt qua sợ hãi, chỉ có một con đường, tỉnh thức. Khi ta tỉnh thức, ta thấy mọi thứ đều là duyên hợp. Duyên hợp thì không thật, mà cái không thật thì không thể mất. Thấy vậy rồi, làm sao còn sợ? Cái ta gọi là mất chỉ là sự tan biến của một hình tướng. Nhưng tình thương chân thật, được sinh ra từ tâm từ bi, thì không bao giờ mất. Nó chỉ đổi hình, từ ràng buộc thành chúc phúc, từ sở hữu thành buông xả. Và khi ta có thể nhìn người từng khiến ta khổ, mà trong lòng khởi lên một niệm lành, một nụ cười nhẹ, thì ấy là lúc ta đã thắng được chính mình. Không còn thương,
cũng không còn sợ mất, chỉ còn lại sự bình an tỏa nhẹ như hương sen trong buổi sớm. Đó là dấu hiệu của người đã hiểu đạo, là người biết rằng mọi cuộc chia ly đều là một phần của hành trình trở về với chính mình. Dấu hiệu 13 là rời xa nhau nhưng vẫn liên lụy, vướng bận. Có những mối nhân duyên tưởng như đã dừng lại từ lâu, nhưng mỗi khi gặp lại, lòng ta vẫn còn một chút gợn sóng, một chút không yên. Duyên đã dứt nhưng nghiệp chưa trả xong. Cái sợi dây vô hình ấy vẫn cứ kéo hai người về lại trong tâm tưởng, dẫu cho thân đã mỗi người một ngả. Ở đời, nhiều người chia tay nhau rồi mà vẫn mệt mỏi trong lòng. Không còn yêu nhưng vẫn giận, vẫn trách, vẫn nhớ. Không còn ở chung nhưng vẫn theo dõi, vẫn muốn biết người kia đang sống ra sao. Tưởng là quan tâm, nhưng kỳ thật đó là nghiệp chưa tan. Đức Phật dạy rằng khi ta chưa buông được, nghĩa là ta vẫn còn mắc kẹt trong một lớp nhân quả chưa trọn. Người kia không còn nợ ta, mà chính ta vẫn đang mắc nợ cảm xúc của mình. Có những mối tình đã cũ, nhưng tâm vẫn chưa chịu già. Cứ nhắc lại, cứ soi vào quá khứ, cứ lật lại những chuyện từng khiến tim đau. Nhưng càng lật thì càng thấy mệt, vì ký ức chẳng bao giờ chịu đổi thay. Chỉ có ta cứ mãi mang hình bóng ấy đi khắp nẻo đời. Tưởng là thương, hóa ra là chưa trả xong một món nợ vô hình. Cũng như người mắc nợ tiền, không trả thì lòng chẳng yên. Người mắc nợ tình, không hóa giải thì đời chẳng an. Cho nên Phật nói, mọi mối quan hệ trên đời đều là sự vay và trả. Khi đủ duyên, gặp nhau để bù đắp. Khi nghiệp cũ tan, tự khắc sẽ rời đi. Không ai thực sự rời bỏ ai, chỉ là hết duyên thì buông. Những người còn vướng bận nhau, sau khi chia ly thường sống trong một trạng thái lững lơ. Không gần cũng chẳng xa, không thương cũng chẳng dứt. Mỗi lần nghe ai nhắc đến tên người ấy, tim lại nhói lên một nhịp, rồi lặng lẽ thở dài. Đó không phải là tình yêu, mà là dư chấn của nghiệp. Giống như ngọn đèn vừa tắt, khói vẫn còn bay lảng vảng trong không trung. Ta không thể thổi bay nó ngay được, chỉ có thể để thời gian và gió nghiệp tự cuốn đi. Nhưng thời gian chỉ làm dịu vết thương, còn gió nghiệp phải được hóa bằng tuệ giác. Khi ta chịu nhìn sâu vào lòng mình, thấy rõ cái gì còn trói buộc, ta mới có thể thật sự giải thoát. Có người hỏi, vì sao chia tay đã lâu mà vẫn không quên được, vẫn hay nằm mơ thấy người cũ, vẫn thấy đau mỗi khi nhớ lại. Thật ra, không phải vì người ấy quá tốt, mà vì lòng ta chưa học được cách buông. Khi còn chấp, còn khởi niệm, thì dòng năng lượng nghiệp vẫn còn luân hồi. Ta có thể cắt liên lạc bên ngoài, nhưng bên trong vẫn đầy sóng ngầm. Giống như ta dọn sạch căn nhà, nhưng dưới nền vẫn còn tro tàn chưa quét hết. Khi nghiệp chưa trả, thì dù xa nghìn trùng, ta vẫn thấy như người ấy đang đâu đó quanh mình. Phật từng dạy, không ai nợ ai, chỉ có người chưa trả xong nghiệp. Lời dạy ấy nghe qua tưởng đơn giản, nhưng nếu thực hành, ta sẽ thấy nó cứu rỗi biết bao phiền não trong đời. Vì nếu hiểu được điều đó, ta sẽ thôi trách, thôi hận, thôi mong cầu. Ta sẽ biết rằng mọi việc xảy ra đều có lý do, và lý do ấy nằm trong dòng chảy nhân quả của nhiều kiếp. Người đến để cho ta bài học, không phải để ở mãi bên ta. Khi học xong, bài học tự tan, nghiệp cũng tự tiêu. Một người từng phản bội ta, thật ra là đang giúp ta học bài học về buông bỏ. Một người từng khiến ta đau, là đang soi cho ta thấy nơi nào trong tâm mình còn yếu mềm, còn mong cầu, còn lệ thuộc. Nếu không có họ, ta sẽ không biết mình vẫn còn bị trói trong vô minh. Cho nên, thay vì oán trách, ta nên cúi đầu cảm ơn. Vì họ là người đưa nghiệp đến, nhưng đồng thời cũng là người giúp ta giải nghiệp. Hãy quán chiếu lại, có khi nào trong quá khứ ta cũng từng khiến ai đó đau lòng, từng rời bỏ ai mà không nói một lời, từng gieo cho ai niềm thương chưa trả. Khi ta nhìn bằng mắt nghiệp, ta sẽ thấy mình và người kia chỉ đang đi lại trong cùng một vòng nhân quả. Người kia trả cho ta hôm nay chính là để ta học cách trả cho người khác bằng lòng từ sau này. Nghiệp không phải là sự trừng phạt, mà là bài học để tâm được hoàn thiện. Nhiều người khi duyên dứt vẫn cố bấu víu, mong người quay về, mong nối lại chuyện xưa. Nhưng nếu nhìn bằng tuệ, ta sẽ thấy việc níu giữ một mối duyên đã cạn cũng giống như cố gắng hứng lấy nước trong lòng bàn tay. Càng siết chặt, nước càng chảy ra.
Còn khi mở lòng, nước sẽ tự lắng lại. Buông bỏ không phải là chối bỏ, mà là hiểu rằng mọi thứ có thời điểm của nó. Khi nghiệp đã đủ, tự khắc nó sẽ tan. Khi duyên không còn, cưỡng cầu cũng chỉ thêm khổ. Có những người sống bên nhau cả đời, nhưng duyên đã dứt từ lâu. Họ chỉ còn đang ở lại vì nghĩa, vì trách nhiệm, vì con cái, vì sợ mang tiếng. Nhưng sâu trong tâm, họ biết mình đã không còn cảm xúc. Đó là sự kéo dài của nghiệp, không phải của tình. Khi ta biết rõ điều ấy, ta sẽ không trách mình, cũng không trách người. Ta chỉ học cách bình thản đi qua, như người đi qua một cơn mưa biết rằng mưa sẽ tạnh. Muốn giải được nghiệp duyên, chỉ có một cách: nhìn vào chính tâm mình. Không phải chạy trốn, không phải xóa ký ức, mà là quán chiếu để thấy gốc của chấp. Niệm Phật, tụng kinh, hành thiện, đây không phải để quên người kia, mà để rửa tâm mình cho sáng. Khi tâm đủ sáng, bóng tối tự lui. Khi tâm đủ tỉnh, nghiệp tự tan. Hãy nhớ, không ai làm ta đau nếu ta không cho phép nỗi đau ở lại. Không ai khiến ta khổ nếu ta biết quán chiếu bằng chánh niệm. Mọi mối duyên, dù ngắn hay dài, dù vui hay buồn, đều là phước lành trong hành trình tu tâm. Người đến là duyên, người đi là nghiệp. Khi cả hai đã trọn, hãy chắp tay chúc nhau an lành, vì biết đâu trong kiếp sau ta lại gặp lại nhau, nhưng trong một hình thức nhẹ nhàng và tỉnh thức hơn. Cho nên, đừng cố tìm cách xóa người kia ra khỏi đời mình, mà hãy học cách để họ ở lại trong lòng như một kỷ niệm đẹp đã đi qua. Khi lòng không còn trách, tâm tự an. Khi không còn muốn thắng thua, ta sẽ thấy mình nhẹ tên giữa cuộc đời. Duyên dứt không phải là hết, mà là một lời nhắc rằng ta đã học xong một bài học trong kiếp này. Và khi bài học đã trọn, hãy để nghiệp đi, để tâm lại. Vì khi tâm đã giải thoát, nghiệp chẳng còn chỗ nương. Dấu hiệu 14 là không còn oán trách, không còn muốn thắng thua. Có một ngày, ta bỗng nhận ra mình không còn muốn nhắc đến người ấy nữa, cũng chẳng còn muốn biết họ đang sống ra sao. Không phải vì ta ghét, mà vì trong lòng đã thôi khởi niệm. Mọi thương ghét, giận hờn, oán trách dường như tan biến như làn sương buổi sớm. Khi ấy, ta hiểu rằng duyên đã thật sự hết, nghiệp đã trả xong, và tâm đã bắt đầu an. Nhiều người nghĩ buông là quên, là xóa sạch, là dập tắt mọi ký ức. Nhưng thật ra, buông là khi ta có thể nhớ mà không còn đau, nhìn lại mà không còn muốn thay đổi điều gì. Giống như người nhìn một bông hoa đã khô, mỉm cười vì biết nó từng nở rất đẹp. Không cần giữ, cũng không cần vứt bỏ, chỉ cần thấu hiểu rằng mọi thứ đều có thời điểm của nó. Có nở thì có tàn, có gặp thì có ly. Đó là lẽ tự nhiên của vô thường, không ai cưỡng lại được. Khi lòng còn oán trách, còn mong chứng minh mình đúng, còn muốn người kia hối hận, tức là ta vẫn còn bị cột trong sợi dây của chấp. Chấp vào vai nạn nhân, chấp vào quá khứ, chấp vào cái tôi. Mà càng chấp, tâm càng nặng. Oán trách chẳng khác gì tự uống thuốc độc rồi mong người khác đau. Thắng thua trong chuyện tình cảm cũng chỉ như đếm sóng trên mặt biển, cuối cùng sóng nào rồi cũng tan. Chỉ khi buông, ta mới thật sự thắng, là thắng chính lòng mình. Khi tâm an, mọi thứ trở nên nhẹ. Không còn so sánh, không còn bới tìm lỗi. Người cũ không còn là vết thương, mà là một chương đã viết xong trong quyển sách của đời mình. Ta có thể lật lại đọc, nhưng không còn muốn viết thêm. Cảm giác ấy không phải là lạnh lùng, mà là trí tuệ. Bởi vì trong sự an tĩnh ấy, ta thấy được rằng ai cũng chỉ đang đi qua đời nhau để học. Không ai cố ý làm tổn thương ai, chỉ là nghiệp khiến mỗi người phải đóng một vai. Và khi màn diễn kết thúc, ai về chỗ nấy, cũng là lúc tâm ta trưởng thành hơn. Phật dạy, người biết buông là người đã đi qua nửa con đường giác ngộ. Vì buông không phải là bỏ, mà là hiểu. Khi hiểu được vô thường, ta thôi nắm giữ. Khi hiểu được nhân duyên, ta thôi trách móc. Khi hiểu được nghiệp báo, ta thôi oán hận. Cái hiểu ấy không đến từ lý trí, mà từ trải nghiệm. Phải đi qua khổ đau, ta mới biết bình yên quý giá dường nào. Phải nếm mùi chia ly, ta mới học được cách yêu mà không dính mắc. Có người từng hỏi, làm sao biết mình đã thật sự buông? Câu trả lời rất giản dị. Khi nghĩ về người ấy, lòng ta bình yên, không còn nước mắt,
không còn dằn vặt, không còn câu hỏi tại sao. Ta nhìn họ như một đám mây từng trôi qua bầu trời đời mình, từng làm mát, từng che nắng, rồi đi. Và ta biết ơn, vì họ đã giúp ta trưởng thành. Khi cảm xúc ấy xuất hiện, chính là dấu hiệu của sự giải thoát. Có người từng đau khổ suốt nhiều năm vì một mối tình tan vỡ. Mỗi khi nhắc đến, họ đều rưng rưng nước mắt, tự hỏi vì sao ông trời bất công. Nhưng đến một ngày, họ nhìn lại và chỉ mỉm cười. Không phải vì đã quên, mà vì đã hiểu. Hiểu rằng nếu không có cuộc chia ly ấy, họ sẽ không bao giờ tìm thấy chính mình. Hiểu rằng đôi khi người rời đi không phải để làm ta khổ, mà để dạy ta cách đứng vững một mình. Khi hiểu được điều đó, lòng tự nhiên bình yên đến lạ. Buông không có nghĩa là dửng dưng, mà là nhìn sự việc bằng con mắt của tuệ. Khi tâm đủ sáng, ta không cần cố quên, vì ký ức nào cũng trở thành bài học. Buông cũng không có nghĩa là trốn tránh, mà là can đảm đối diện rồi đặt xuống. Có khi phải đi qua nước mắt mới đến được nụ cười. Có khi phải đổ vỡ mới thấy được lòng mình rộng rãi. Khi buông thật sự, ta bắt đầu sống trong hiện tại, không còn bị kéo ngược về quá khứ, không còn sợ hãi tương lai. Ta nhận ra hạnh phúc không nằm ở việc ai đang bên cạnh, mà ở việc tâm mình có bình yên hay không. Một người có thể sống một mình nhưng vẫn hạnh phúc nếu họ biết yêu thương và hiểu chính mình. Còn hai người dù có ở bên nhau mà tâm đầy nghi kỵ thì vẫn cô đơn như thường. Có những buổi chiều, ta ngồi một mình nghe gió thổi qua hiên nhà, chợt nhớ đến những ngày xưa cũ. Nhưng thay vì nước mắt, ta lại mỉm cười, vì biết rằng tất cả những gì đã qua đều góp phần tạo nên ta của hôm nay. Người ấy từng là duyên, từng là nghiệp, từng là bóng hình. Nhưng giờ đây, họ chỉ còn là một phần trong hành trình thức tỉnh của mình. Đó là lúc ta biết lòng đã thật sự buông. Phật từng nói, người còn oán là người chưa hiểu, người đã hiểu thì không còn oán. Khi ta hiểu, mọi giận hờn đều tan, mọi chấp niệm đều rơi. Hiểu để tha thứ, hiểu để biết rằng ai cũng đang khổ theo cách riêng của họ. Khi ta nhìn bằng tâm bi, ta không còn thấy kẻ thù, chỉ thấy những người đang cùng ta học bài học của cuộc đời. Thật ra, buông không khó, chỉ khó vì ta sợ trống vắng. Nhưng khoảng trống ấy chính là nơi bình yên bắt đầu mọc lên. Giống như khi ta dọn sạch căn phòng, chỉ còn lại khoảng không, thì ánh sáng mới có chỗ để tràn vào. Khi lòng buông, ánh sáng ấy chính là niềm an lạc, không ồn ào, không rực rỡ, mà lặng lẽ thấm sâu vào từng hơi thở. Người đã biết buông sẽ không còn muốn thắng thua với đời, vì họ hiểu rằng tất cả rồi cũng qua. Họ không còn tranh cãi để chứng minh, không còn giữ chặt để sở hữu. Họ chỉ lặng lẽ sống, lặng lẽ thương và lặng lẽ mỉm cười. Trong ánh mắt họ không còn hận, chỉ còn từ bi. Trong nụ cười họ không còn vướng mắc, chỉ còn sự tĩnh lặng. Buông không phải là kết thúc, mà là khởi đầu của một hành trình mới, là hành trình trở về với chính mình. Khi lòng không còn bị xao động bởi những điều ngoài kia, ta mới thật sự có thể nghe được tiếng nói trong tim. Đó là tiếng nói của trí tuệ, của tình thương, của tự do. Khi ấy, dù gió ngoài đời có đổi hướng, ta vẫn an trú trong cõi tĩnh. Người biết buông, dù đi giữa chợ đời, vẫn thấy như đang ở giữa chánh niệm. Họ không cần tìm an lạc nơi núi rừng, vì an lạc đã ở trong lòng. Họ không cần ai làm chỗ dựa, vì đã biết nương tựa nơi Phật trong tâm. Khi đạt đến điểm đó, mọi duyên dù tan hay hợp đều chỉ là một cơn gió thoảng. Và cuối cùng, ta hiểu ra rằng yêu thương không bao giờ mất đi. Nó chỉ chuyển hóa từ hình thức này sang hình thức khác, từ nắm giữ thành biết ơn, từ đau khổ thành hiểu, từ ràng buộc thành tự do. Đó chính là điều mà Đức Phật gọi là trí tuệ của buông xả. Khi lòng đã buông, tâm tự nhiên an. Khi tâm đã an, duyên nào còn lại cũng trở thành phước. Dấu hiệu 15 là không còn mộng, không còn vọng, tâm trở về tịch tỉnh. Có một khoảnh khắc rất lạ trong đời, khi ta nhận ra mình chẳng còn nhớ nổi ánh mắt của người xưa, chẳng còn day dứt khi nghe lại bài hát cũ, chẳng còn giật mình mỗi khi vô tình lướt qua kỷ niệm. Cảm giác ấy không phải là lạnh lẽo, mà là sự tĩnh lặng rất sâu, như mặt hồ không còn gợn sóng. Đó là lúc duyên đã thật sự khép, nghiệp đã trả xong,
và tâm trở về tịch tỉnh. Khi tâm không còn mộng, nghĩa là ta đã thôi, mong cầu những điều không thể có. Khi tâm không còn vọng, nghĩa là ta đã ngưng đuổi theo ảo ảnh của quá khứ. Khi ấy, lòng ta an như mây trắng lững lờ trôi giữa trời xanh, không níu, không buông, không còn gì phải gọi là mất hay còn. Đó chính là trạng thái giải thoát mà Đức Phật gọi là Niết Bàn ngay trong đời này. Trong giáo lý nhà Phật, duyên gặp nhau là vì nghiệp còn. Hai người đến với nhau, thương hay ghét, đều là do những sợi dây nhân quả đã dệt từ kiếp trước. Có khi là nợ ân tình chưa trả, có khi là món vay khổ đau chưa dứt. Và khi tất cả đã trả đủ, sợi dây ấy tự nhiên rời ra, không ai cần cắt, cũng không ai níu được. Lúc đó, dù ta có muốn gặp lại, kiếp sau cũng khó còn duyên. Phật dạy rằng, khi nghiệp duyên đã hết, chúng sanh đi theo nghiệp riêng mà tái sinh vào những cõi khác nhau. Người gieo thiện nghiệp sinh vào cõi lành, người tạo ác nghiệp rơi vào cõi khổ. Hai người từng nên duyên kiếp này, nhưng nếu tâm hành khác biệt, đường đi khác nhau, thì luân hồi không thể sắp đặt cho gặp lại. Có chăng họ chỉ thoáng thấy nhau như hai đốm sáng đi ngược chiều trong đêm dài sinh tử, rồi tan vào hư không. Người đời thường sợ chia ly, sợ mất nhau, sợ kiếp sau không còn được ở cạnh người mình thương. Nhưng trên con đường tu học, càng đi sâu, ta càng hiểu rằng không có sự mất mát nào thật sự. Vì mỗi người đến chỉ để dạy ta một bài học. Khi bài học kết thúc, thầy rời lớp, trò tiếp tục hành trình. Kiếp sau có gặp lại hay không còn quan trọng nữa. Quan trọng là ta có học được lòng từ, có hiểu được vô thường, có trưởng thành trong tâm. Có đôi khi, người rời đi là ân nhân của đời ta, dù họ khiến ta tổn thương. Vì nhờ họ mà ta học được cách quay về soi sáng chính mình. Có khi, nỗi đau tan vỡ lại là cửa ngõ mở ra sự giác ngộ. Chỉ khi ta buông, ta mới thấy được gốc của khổ không nằm ở người khác, mà nằm ở sự chấp thủ trong chính tâm mình. Khi ta học được bài học này, kiếp sau không cần gặp lại nữa, vì nghiệp đã hóa giải, duyên đã viên mãn. Trong kinh có câu, người nợ ta một giọt lệ sẽ trở lại trong kiếp sau để ta nợ lại họ một nụ cười. Mọi sự gặp gỡ, chia ly đều được cân bằng trong vòng quay của nhân quả. Nhưng khi tâm đã đủ sáng, ta không còn muốn ai nợ ai nữa. Khi ta sống bằng từ bi và trí tuệ, ta trả hết mà cũng không còn tạo thêm. Đó là lúc bánh xe luân hồi dừng lại. Có người hỏi, nếu kiếp sau không gặp lại người mình thương, có buồn không? Câu trả lời là không. Vì khi đã đạt đến sự tịch tỉnh, ta hiểu rằng tình thương thật sự không bị giới hạn bởi hình tướng. Người ấy có thể không còn ở cạnh ta, nhưng tình thương của ta vẫn lan ra khắp muôn loài. Khi lòng từ bi mở rộng, một người, một kiếp hay vô số kiếp đều trở thành một phần trong đại dương vô lượng của tình thương ấy. Buông là bước cuối cùng của tình thương có trí tuệ. Khi còn chất, ta yêu trong sợ hãi. Khi hiểu, ta yêu trong tự do. Khi đạt được tự do ấy, mọi duyên đều được tôn trọng, dù là duyên còn hay duyên tan. Bởi vì ta biết mỗi duyên đều là thiện duyên, nếu ta giữ được tâm thiện trong đó. Người đến dạy ta thương, người đi dạy ta hiểu, cả hai đều đáng biết ơn. Trong cái nhìn của Phật Pháp, không có chia ly, chỉ có sự chuyển hóa. Khi duyên hết, người rời đi, nhưng tình thương không mất mà hóa thành phước. Nếu trong giây phút chia tay, ta vẫn giữ được tâm an, không oán, không trách, thì ngay khoảnh khắc ấy, ta đã gieo hạt giống thiện duyên cho tương lai. Kiếp sau, nếu có gặp lại, ta sẽ gặp trong cảnh giới tốt lành hơn, không còn nợ nần, chỉ còn lòng từ. Người biết buông là người đã học xong bài học của đời. Họ không còn hỏi vì sao, không còn tìm cách sửa quá khứ. Họ chỉ mỉm cười chấp nhận rằng duyên đã đến, đã ở, đã đi, đúng theo luật nhân quả. Khi ấy, không cần cầu kiếp sau gặp lại, vì họ hiểu rằng tất cả đều đang gặp nhau trong tánh Phật vô biên. Nếu ta vẫn còn nhớ thương mà lòng không khổ, đó là dấu hiệu của tâm thanh tịnh. Nếu ta vẫn cầu cho người cũ an vui mà không mong họ quay về, đó là dấu hiệu của tình thương đã hóa thành trí tuệ. Và nếu ta có thể chúc phúc cho người từng khiến ta đau, đó là khi ta thật sự giải thoát. Phật dạy, ai giữ tâm thiện, người đó sẽ gặp thiện duyên mới. Thiện duyên không chỉ là người khác,
mà còn là chính ta trong phiên bản tốt đẹp hơn. Khi tâm ta sáng, thế giới quanh ta cũng sáng. Khi ta biết buông, những người ta gặp sau này đều là phước báu. Mỗi nụ cười, mỗi ánh mắt đều là nhân lành gieo xuống cho mai sau. Ai biết buông, người đó được an lạc. Vì an lạc không nằm ở việc giữ được ai, mà ở chỗ giữ được tâm bình an giữa mọi đổi thay. Người biết buông không còn sợ mất, không còn sợ cô đơn, vì họ hiểu rằng Phật ở ngay trong tâm, còn duyên ở ngay trong từng hơi thở. Họ sống nhẹ nhàng, đi qua đời bằng lòng biết ơn, không để lại oán hận, chỉ để lại dấu chân của từ bi. Mọi cuộc chia ly, nếu nhìn bằng trí tuệ, đều là cơ hội để học cách yêu thương cao hơn. Khi ta thương mà không cần sở hữu, khi ta cho đi mà không mong đáp lại, khi ta thấy khổ đau mà vẫn giữ được lòng an, đó chính là lúc tình thương trở thành pháp tu. Mỗi người từng đi qua đời ta, dù chỉ trong chốc lát, đều là tấm gương phản chiếu để ta nhìn thấy chính mình sâu hơn. Rồi một ngày, khi tất cả duyên trần khép lại, khi thân xác này tan vào cát bụi, ta sẽ mỉm cười mà đi, không còn vướng bận, không còn sợ hãi, vì biết rằng mình đã trả đủ, đã học đủ, đã yêu đủ. Lúc đó, dù kiếp sau có gặp lại hay không, cũng chẳng còn quan trọng, vì tâm ta đã trọn vẹn, không còn thiếu điều gì. Và như thế, ta khép lại một kiếp, không trong nước mắt mà trong an nhiên, không trong tiếc nuối mà trong biết ơn, không trong mộng vọng gặp lại mà trong niềm tin rằng tất cả đều đang tiếp nối nhau trong vòng tay từ bi của vũ trụ. Khi tâm đã tịch tỉnh, mọi duyên đều là Phật duyên, mọi chia ly đều là cơ hội trở về chính mình. Kiếp này khép lại, kiếp sau có gặp hay không, cũng chỉ là một cánh hoa rơi xuống giữa vô lượng xuân. Có những người đi cùng ta một đoạn đời, tưởng là mãi mãi, nhưng rồi đến lúc phải dừng lại. Khi đó, nếu ta biết nhìn bằng con mắt của Phật, ta sẽ hiểu rằng mọi cuộc gặp gỡ đều có nguyên nhân sâu xa từ nhân duyên, và mọi cuộc chia ly cũng là một phần của hành trình trả xong nợ duyên ấy. 15 dấu hiệu mà ta đã cùng nhau đi qua không phải để ta phán xét ai, cũng không để chỉ tay rằng ai đúng ai sai, mà là để ta soi lại chính mình, để nhận ra chỗ mình còn vướng, còn chấp, còn khổ. Khi biết duyên đã hết, đừng đau, đừng oán, đừng cố níu một dòng sông đang chảy về biển. Hãy biết ơn vì đã từng cùng nhau đi qua một đoạn đời, từng cùng cười, cùng khóc, cùng học bài học về thương và buông. Mỗi mối duyên, dù ngắn hay dài, đều là một bài học mà vũ trụ gửi đến để giúp ta trưởng thành hơn trong tình thương. Có người hỏi, làm sao để lòng thôi nhớ, thôi khổ? Thầy chỉ mỉm cười và nói, hãy khởi tâm từ bi, hãy hồi hướng cho người kia bằng tất cả tình thương không điều kiện. Trong lòng thầm nguyện cho anh được an vui, không còn phiền não, dù không còn đi cùng ta nữa. Khi ta thật lòng nói được lời này, là lúc tâm ta đã bắt đầu bước ra khỏi xiềng xích của khổ đau. Vì thương mà không cần giữ, đó là tình thương đã được gột sạch khỏi bản ngã. Đức Phật từng dạy, hết duyên không phải là kết thúc, mà là khởi đầu cho một hành trình giải thoát mới. Khi duyên cũ khép lại, là lúc ta có cơ hội trở về chính mình, học lại cách yêu thương mà không khổ, học cách sống mà không cần dựa vào ai. Người biết nhìn duyên bằng con mắt tuệ thì thấy rằng không có ai rời bỏ ai, chỉ là mỗi người đã đi đến đoạn khác của con đường. Một người ở lại, một người đi tiếp, nhưng cả hai đều đang học cùng một bài học, là bài học về vô thường, về buông xả, về tự do trong tâm. Khi nghiệp đã trả xong, mọi mối dây ràng buộc đều tan nhẹ như mây sau cơn mưa. Lúc đó, lòng không còn oán, không còn hận, không còn vọng tưởng, chỉ còn lại một sự tịch tỉnh hiền lành như mặt hồ buổi sớm. Người đi ngang qua ta ngày nào giờ chỉ còn là một dấu vết trong gió, không nặng, không đau, không vướng bận. Ta chợt hiểu, trong vô lượng kiếp có ai thật sự mất ai đâu, chỉ có người còn chấp nên mới đau. Khi tâm đã buông, chẳng còn ai là người xa lạ, cũng chẳng có ai thật sự rời bỏ ta. Buông không phải là lãng quên, mà là hiểu rằng mỗi linh hồn đều đang đi trên con đường riêng của mình, mang theo nghiệp riêng, duyên riêng. Ta không thể thay đổi hành trình của họ, nhưng có thể gửi đến họ một lời chúc lành.
Và chính lời chúc lành ấy là món quà đẹp nhất ta có thể dành cho một cuộc tình đã qua. Khi ta gửi tâm thiện lành, phước báu được gieo, và chính phước báu đó sẽ đưa ta đến những duyên mới, lành hơn, nhẹ hơn, an hơn. Ai giữ được tâm thiện, người đó sẽ gặp thiện duyên mới. Thiện duyên không phải lúc nào cũng là tình yêu lãng mạn hay trọn vẹn, mà có khi là một người bạn tri kỷ, một người thầy, hay một người chỉ đến trong thoáng chốc để nhắc ta về lòng nhân hậu. Mọi sự gặp gỡ đều có ý nghĩa, chỉ là ta có đủ tỉnh để nhìn ra hay không. Ai biết buông, người đó sẽ được an lạc, vì trong buông là có hiểu, mà trong hiểu là có thương. Người biết buông không còn trách đời bất công, không còn đòi người khác phải giống như mình mong đợi. Họ chỉ mỉm cười, biết rằng mọi chuyện đến đều đúng lúc, và mọi chuyện đi cũng đúng thời. Như hoa nở rồi tàn, như trăng tròn rồi khuyết. Vô thường chính là nhịp thở của vũ trụ, và khi ta hòa mình trong nhịp thở ấy, ta sẽ không còn sợ mất nữa. Mọi cuộc chia ly đều là một cánh cửa. Phía bên kia cánh cửa ấy không phải là khoảng trống, mà là một con đường dẫn ta trở về với chính mình. Có khi phải mất đi một người, ta mới nhận ra mình đã đánh mất bản thân từ lâu. Có khi phải trải qua khổ đau, ta mới học được cách thương mình, hiểu mình, rồi mới biết cách thương người khác đúng hơn. Vì thế, chia ly không phải là dấu chấm hết, mà là một nấc thang để tâm hồn tiến hóa. Rồi sẽ có ngày ta nhìn lại những gì đã qua, lòng không còn xao động. Ta chỉ mỉm cười, thấy biết ơn vì đã từng được yêu, từng được học, từng được đau, từng được buông. Lúc ấy ta đã thật sự trưởng thành trong tâm linh. Nếu bài giảng này chạm đến tim bạn, nếu nó giúp bạn nhận ra một chút gì về chữ duyên, thì xin bạn hãy mở lòng ra để cùng nhau đi tiếp trên con đường tỉnh thức. Hãy tiếp tục lắng nghe, tiếp tục học, tiếp tục thương mà không khổ, buông mà vẫn lành. Vì đời này, chỉ khi ta biết cách thương đúng, ta mới có thể sống thật với lòng mình và không còn sợ hãi trước mọi chia ly. Cầu mong bạn, người đang đọc những dòng này, sớm tìm thấy sự an nhiên trong chính hơi thở của mình. Duyên nào đến, xin đón nhận bằng tâm hiền. Duyên nào đi, xin tiễn bằng lòng biết ơn. Khi đó, bạn sẽ thấy hóa ra bình yên chưa từng rời xa, chỉ là ta vừa mới chịu dừng lại để nhận ra mà thôi.